họ book luôn á. Thì đây là một cái phòng trống. Dĩ nhiên cũng giống như Singapore, trung tâm Thúy Nga cũng phải vào decor rồi sắp ghế rồi tất cả. Nhưng với cái kinh nghiệm mà trung tâm Thúy Nga đã có ở Singapore thì là chắc chắn lần này thì trung tâm sẽ có những cái, sẽ làm cho là team của bên Mỹ qua là ông Simon Miles vẫn là cái ông lighting director của Thúy Nga, Harry Sandmeister. Cái cô mà làm cảnh trí cho sân khấu thì là cái cô đã làm cho Singapore. Và cô này bây giờ là một cái người rất là trẻ, và cô vừa rồi cũng làm cho show Vegas. Cô rất là được giống như người ta nói là được yêu chuộng và được đòi hỏi đó chứ. Very in demand trong Hollywood. Cô vừa mới làm xong VMA, tức là Music Award đó. Cô mới vừa làm xong là cô bắt tay vào cái show của Bangkok. Thành ra ca sĩ thì Việt Nam, set với lighting thì nói tiếng Mỹ, production team nói tiếng Mỹ, rồi camera thu hình nói tiếng Tây, đạo diễn nói tiếng Tây, đạo diễn thì nói tiếng Tây, nhưng mà cũng nói được tiếng Anh với mình. Nhưng mà nói với cái crew, với những người quay đó thì cháu nói làm cho chú nhớ lại tất cả những cái kỷ niệm của 30 năm trước. Khi mà lần đầu tiên chú gặp Richard, lúc đó Richard còn quá trẻ. Trẻ lắm. Mới trẻ lắm, đạo diễn trẻ lắm, rất là năng động, trẻ trung. Và thưa quý vị, là khoảng 10 năm đầu chúng tôi thâu hình toàn ở bên Paris.